Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Sếp. Như đã giới thiệu với các bạn ở video trước thì hôm nay mình sẽ chia sẻ món thịt quay giòn bì. Món này thì có nhiều cách làm, hoặc là rán hoặc là cho vào nồi chiên không dầu. Và trước khi cho vào rán hoặc cho vào nồi chiên không dầu thì cách phổ biến nhất là mọi người thường luộc lên và châm ra, xong rồi sát muối sát giấm. Nhưng với cách làm của mình thì sẽ đơn giản hơn nhiều. Mình sẽ bỏ qua cái công đoạn luộc lên xong rồi sát giấm. Và mình cũng không cần phải châm ra nữa. Các bạn thấy là bì của mình nó giòn và xốp, cho nên là khi mà thái thì nó cứ vỡ ra. Nếu mà nó cứng thì nó đã không vỡ được. Nhưng mà đáng ra thì nên chặt chứ không nên thái các bạn ạ. Tại vì là mình cứ đi thái cho nên là nó mới bị vỡ bì. Cái chính là chúng ta đã có thịt bì giòn và cách làm rất là nhanh gọn, không đi theo lối mòn của mọi người vẫn thường làm. Bỏ qua quá trình luộc thì vừa đỡ mất thời gian mà miếng thịt lại đậm đà hơn, không bị mất chất trong khi luộc. Bây giờ các bạn hãy vào bếp và làm theo cách của mình, chắc chắn là sẽ thành công. Các bạn sẽ cho mình một đăng ký nhé. Hôm nay mình mua chỗ thịt bụng này khoảng 7 lạng và hơi nạc các bạn ạ. Chỉ cần 1 thìa cà phê muối thôi, mình cho 2 thìa là về sau bị thừa. Mình đơn giản chỉ là ướp với muối và hạt tiêu, nhưng mà nếu mà các bạn thích ướp với húng liều hay là ngũ vị hương hay là hành tỏi gì thì tùy các bạn, cũng không ảnh hưởng gì cả. Miếng thịt mình đã cạo rửa kỹ và cho muối tiêu và ướp cả hai mặt. Con lợn này nhỏ cho nên là thịt bụng của nó có ít mỡ các bạn ạ. Bình thường thì nhà mình cũng không thích ăn thịt mỡ. Mình sát muối hai mặt và xoa thật kỹ để cho thịt được ngấm đều. Nếu thích thì có thể cho thêm tí giấm để cho vị mặn nó dịu đi, chứ không phải để cho giòn. Sát muối tiêu xong mình sẽ để ra cái đĩa và để thẳng như này để khỏi chỗ nào bị gập bì. Xong để phơi ra ngoài gió thì cho nó khô bì thôi các bạn ạ. Nhà mình ở tầng cao nên không có bụi bặm gì cả. Hôm nay trời rất lạnh và nhiều gió nên chỉ để từ trưa đến chiều là được. Đây bây giờ bì đã khô thì nó như thế này thì mình sẽ cho vào cái chảo để mình cho vào lò nướng. Ở cái chảo thì mình sẽ lót giấy nướng để nó không bị dính chảo, và cái mặt bì thì mình quay lên, mình cũng sẽ chỉ nướng một mặt thôi. Lò mình đã bật nóng ở cái mức cao nhất trước vài phút. Nếu mà lò có chế độ quạt thì càng tốt. Lúc xưa nhà mình mua cái lò có quạt thì quay thịt nó nổ bì rất là nhanh. Còn lò này thì cho vào khoảng độ 5 phút thì nó bắt đầu nổ như thế này. Thời gian để nổ hết cái bì thì mất chừng nửa giờ, và chỉ cần bì nổ hết là thịt cũng chín, thì chúng ta không cần phải mất công dở thịt lên xem làm gì, chỉ cần xem cái bì nó đã nổ hết chưa thôi. Miếng thịt này thì nó có phần hơi cao một chút, thì rút kinh nghiệm từ mình thì cái phần thấp các bạn có thể lấy củ hành các bạn kê lên để cho nó cao bằng nhau, nó sẽ không bị cháy cái phần cao. Được khoảng 20 phút thì mình sẽ mở ra, mình lấy cái đũa mình chọc vào xem như thế này, xem chỗ nào nó còn mềm không. Đợi cho nó cứng hết thì hãy bỏ ra. Bây giờ đã nổ hết như thế này thì mình bỏ ra các bạn ạ. Tuy có hơi cháy một tí nhưng mà cái lớp cháy đấy cạo đi cũng rất là dễ, không ảnh hưởng gì cả. Nó cháy bởi vì là cái phần thịt đó nó hơi cao hơn phần kia một chút. Đây bây giờ miếng thịt đã được cạo bỏ phần cháy, không sao cả, các bạn thấy không? Vậy là mình đã hoàn thành món thịt quay giòn bì. Chỉ đơn giản vậy thôi các bạn. Cái bì để cho thật khô là cho vào lò nó sẽ nổ. Hồi mình còn trẻ con độ khoảng 12-13 tuổi mình còn làm được bóng cơ mà. Mình nhớ là mình cứ lọc bì ra xong rồi sâu thành một chuỗi, mình phơi ngoài nắng. Phơi mấy hôm thì nó khô cong và xong rồi nó nổ phồng lên mấy chỗ. Nên là mình nghĩ phơi nắng nó còn nổ phồng được thì cho vào lò kiểu gì nó chả nổ. Chỉ cần là bì phải thật khô thôi. Để bì khô thì hoặc là phơi ngoài gió như mình, hoặc là để trong tủ lạnh không đậy gì trong 2 ngày là nó sẽ khô cong. Lúc nó khô cong rồi thì các bạn thích làm kiểu gì cũng được. Nếu mà không có lò thì các bạn cho vào chảo, các bạn rán nó cũng nổ. Thịt quay giòn bì chúng ta ăn với cơm hay với bún đều rất là ngon. Các bạn có thể ướp tùy ý, ướp sao cũng được, nhưng mà đừng ướp đường vào thì nó dễ bị cháy. Mình chỉ ướp muối tiêu vậy thôi, khi ăn thì chấm nước mắm chanh ớt là ngon tuyệt rồi. Như vậy để giữ được nguyên hương vị tự nhiên của thịt. Bì rất giòn, ngon lắm các bạn, không chỗ nào bị cứng cả. Và thịt thì cũng vừa chín tới. Đây là con lợn nhỏ cho nên là thịt nó có hơi mềm một chút. Các bạn thấy có đơn giản không ạ? Mục đích chỉ là giòn bì, tại sao chúng ta phải làm quá cầu kỳ, mất thời gian? Các bạn hãy làm thử theo cách của mình, chắc chắn là thành công. Nếu thấy video có ích, các bạn hãy cho mình một like, một đăng ký và chia sẻ cho mọi người cùng biết nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Mình chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.